Xin chào các bạn đã trở lại với Techmark Việt Nam. Những ngày gần đây thì không chỉ là những người quan tâm công nghệ mà cả thị trường Việt Nam nói chung đều sôi động hơn hẳn. Không phải là vì chiếc Galaxy Note 8 mới ra mắt hay là vì iPhone 8 đang lăm le chuẩn bị trình làng, mà tâm điểm của những cuộc tranh luận thời gian này lại đều xoay quanh một sản phẩm Việt do người Việt Nam làm cho người Việt, đó chính là Bphone 2017. Vâng, những vấn đề xoay quanh nó thì chúng ta đã có rất nhiều, từ về giá bán này, rồi thì tới cấu hình, rồi thì tính năng phần mềm vân vân, và thậm chí là có nhiều nơi cũng đã thử tháo Bphone ra để xem bên trong nó đã có gì. Và hôm nay thì tại đây chúng ta sẽ cùng Techmark Việt Nam mổ bụng một chiếc Bphone 2017 và so sánh nó với một số mẫu điện thoại khác xem liệu thực sự BKV đã làm được những gì trên chiếc điện thoại này. Và hôm nay thì Techmark đã nhận được sự giúp đỡ từ Viện Di động, một trong những trung tâm bảo hành, đào tạo và sửa chữa thiết bị di động hàng đầu tại Việt Nam. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Vâng, và như các bạn có thể thấy thì chiếc Bphone mới của chúng ta có cách tháo khá tương tự với Galaxy S8, đó là sẽ phải nhẹ nhàng tách keo ở mặt lưng ra trước. Có hai cách để thực hiện quá trình này, đó là sử dụng nhiệt độ và cách hai là dùng dung dịch tẩy keo. Và đây kỹ thuật viên của Viện Di động sẽ sử dụng phương pháp thứ hai để có thể đánh giá được luôn độ dày và độ chắc chắn của lớp keo mà Bphone 2017 sử dụng. Và theo đánh giá của anh ấy thì là nó khá dễ mở, dễ hơn Galaxy S8 khá nhiều. Tuy nhiên không phải vì keo mỏng. Về keo thì độ chắc cũng khá tương đồng với Galaxy S8, nhưng Bphone 2017 lại dễ mở hơn vì mặt lưng của nó không cong nhiều như sản phẩm của Samsung, và khi nhấc được mặt kính lưng máy ra thì chúng ta sẽ tiếp cận được ngay các thành phần linh kiện bên trong của chiếc Bphone. Còn với S8 thì chúng ta còn phải tháo thêm một tấm nhựa nữa mới đến được các linh kiện sâu hơn. Tuy nhiên thì các bạn có thể dễ dàng nhận ra là Bphone 2017 lại không hề có sự xuất hiện của anten NFC, mặc dù các sản phẩm cận cao cấp trên thế giới hiện nay thì đều đã hầu hết hỗ trợ chuẩn kết nối này. Tuy nhiên thì BKV đã loại bỏ nó đi, và mình nghĩ đây cũng là điểm hợp lý khi mà tính năng này ở Việt Nam còn có rất ít người sử dụng và gần như chưa có dịch vụ nào hỗ trợ nó giống như là Android Pay hay là Samsung Pay. Và trên main của thiết bị thì mình cũng phát hiện ra một khoảng trống nơi mà có thể là BKV đã dự định dán con IC điều khiển NFC ở đó, nhưng vì lý do nào đó mà họ đã loại bỏ nó đi. Tiếp theo là về các cấu thành linh kiện khác. Như ở cạnh trên này thì chúng ta có một chi tiết mà BKV đã giới thiệu là họ tự mình thiết kế và gia công luôn. Đó là cụm anten Wi-Fi và Bluetooth. Đây cũng là bộ phận đang gây rất nhiều tranh cãi trên Internet hiện nay. Và theo mình nhận định thì chất lượng gia công cũng như là hoàn thiện của nó hoàn toàn có thể so sánh được với Galaxy S8 và có sự cải tiến rất nhiều nếu so sánh với Bphone 1 ra hồi năm 2015, nơi mà anten Bluetooth và Wi-Fi đều được đặt chung trên cụm màu xanh này. Đây là một điểm cải tiến khá lớn trên Bphone mới của chúng ta. Khi tháo và nhấc được phần mainboard ra, chúng ta sẽ thấy con số phiên bản được in trên này, đó là 3.0.1 trên main của Bphone 2017 và trên main của Bphone 1 là 1.0.4. Điều này chứng tỏ rằng đã có một phiên bản 2.0 trước đó, nhưng có thể BKV đã bỏ qua và tiến lên thẳng bản 3.0. Về mức độ hoàn thiện và chế tác mainboard thì theo lời anh kỹ thuật viên của Viện Di động là nó ngang ngửa, thậm chí còn tốt hơn mainboard của những chiếc Xiaomi cao cấp như là Mi 5 hay Mi 6. Tuy nhiên thì có thể do kinh nghiệm thiết kế của đội ngũ BKV còn chưa cao, do phải tự nghiên cứu từ đầu nên việc tối ưu hóa sơ đồ mạch chưa thể tốt được như Samsung hay là Apple. Các khoảng trống không gian giữa các linh kiện IC trên mạch còn rất lớn. Về kỹ thuật dán chip thì cũng không thua kém gì các sản phẩm cao cấp của nước ngoài cả. Một phần vì mainboard của Bphone 2017 được gia công bởi Meiko Việt Nam với công nghệ của Nhật nên độ chính xác và hoàn thiện là rất tốt. Vi xử lý của Bphone 2017 có tên mã là MSM8953, tức là Snapdragon 625, và có RAM tích hợp trên cùng con IC đó luôn. Và điều này là chúng ta thường gặp ở những con chip tầm trung và giá rẻ, trong khi Bphone 1 cũng như các thiết bị cao cấp khác như là Sony Xperia Z3 hay là iPhone 6 với chip A8 đều có hai lớp SoC ở dưới và RAM thì được chồng lên trên. Mình cũng muốn chia sẻ với các bạn một chút về phần khung xương của máy. Ở Bphone đầu tiên thì chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy chỉ có phần xương viền là được cắt CNC mà thôi, còn toàn bộ mặt xương chịu lực bên trong máy là những tấm kim loại rời được lắp vào, khiến tổng thể chế tác chưa thực sự hoàn thiện ở mức cao nhất. Ngược lại thì Bphone 2017 đã được CNC khung xương nguyên khối từ một khối nhôm duy nhất. Các bạn có thể thấy sự liền mạch cũng như là độ chắc chắn của cấu trúc này, thêm một điểm cộng nữa về năng lực sản xuất cho BKV. Các chi tiết khác như là lồng chống nhiễu và tản nhiệt cho main trên Bphone 2017 cũng được chế tạo tốt và chắc chắn hơn so với Bphone 1. Ngoài ra thì điểm đáng khen nhất về các linh kiện phụ trợ có lẽ là cụm loa ngoài và cổng kết nối của Bphone 2017. Chúng đã được BKV thiết kế tốt hơn, hộp loa lớn hơn cho âm thanh rõ ràng và chi tiết hơn. Chúng ta cũng không còn cổng tai nghe 3.5mm nữa, và cục rung của máy cũng sử dụng loại lớn và chắc chắn hơn rất nhiều so với Bphone 2015.
Cụm camera trước và sau của Bphone 2017 cũng là điểm nâng cấp sáng giá. Chúng được gắn lên main board bằng socket và hoàn toàn có thể đi liền theo main khi tháo lắp, không cần thiết phải gỡ ra trước. Và chúng đều được bọc kín trong lớp vỏ kim loại chắc chắn, chứ không còn chỉ bằng nhựa và cố định bằng keo xốp như là trên Bphone 2017 nữa. Điểm cộng lớn nhất đó là cam trước của Bphone 2017 có khả năng lấy nét tự động, chứ không còn là kiểu lấy nét cố định như trên chiếc Bphone đời đầu. Tuy nhiên thì vẫn còn một số điểm mà theo anh kỹ thuật viên từ Viện Di động đánh giá Bphone 2017 chưa làm tốt. Đó là cách mà BKV đi dây dẫn cho các linh kiện ở cạnh đáy máy, chưa thật sự khoa học và hơi rối một chút. Thực ra thì điều này không ảnh hưởng gì đến chức năng hay là khả năng sửa chữa của Bphone 2017, nhưng có lẽ với một người kỹ thuật viên nhiều kinh nghiệm và đã từng quan sát nhiều thiết bị cao cấp thì điều này là hơi thiếu thẩm mỹ một chút. Như vậy là chúng ta đã có thể tạm thời đưa ra kết luận rằng cấu tạo linh kiện bên trong Bphone 2017 là có mức độ rất tốt. Tuy nhiên là để so sánh được với các cao thủ lâu năm như là Samsung hay là Apple thì đó là cả một chặng đường còn dài ngắn như thế nào thì chúng ta chưa biết. Đó là nó sẽ phụ thuộc vào cái sự ủng hộ của người dùng Việt Nam. Còn nếu so với Bphone đời đầu thì Bphone 2017 đã có sự cải tiến và nâng cao tay nghề rất lớn. Điều này có được nhờ một phần BKV đã đầu tư, nghiên cứu kỹ hơn và tìm tới những đối tác gia công, các nhà cung cấp linh kiện chất lượng hơn. Và chính bản thân họ cũng đã không ngừng nghiên cứu nâng cao tay nghề trong suốt quãng thời gian hơn 2 năm chờ đợi kể từ chiếc Bphone đầu tiên ra mắt. Về mặt phần cứng thì thật sự đến thời điểm này, câu không thể tin nổi của CEO Nguyễn Tử Quảng đã không còn là lời nói quá, vì với một công ty chuyên phần mềm mà lại có thể phát triển được một phần cứng tốt như thế này là điều không dễ một chút nào. Tuy vẫn chưa thật sự hoàn thiện tới mức hoàn mỹ như một số công ty tỷ đô khác, nhưng mà đây rõ ràng là một sự khởi đầu rất tốt cho ngành công nghiệp sản xuất điện thoại made in Việt Nam. Và video đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.